Hai trong số các nhân viên rời bỏ PayPal đã dạt đến Belize và góp phần tạo nên trò Rug of War Crab WOW khi chứng kiến độ phức tạp của một thực thể sống trên PC và Microsoft C cộng cộng. Ta sẽ thấy nó thật phi thường. Nó thổi bay bất kỳ một trang web nào